Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế với những tin tức nổi bật sau đây. Trung Quốc đang lo sút vó trước nguy cơ Mỹ mở rộng liên minh với Hàn Quốc, song kiếm hợp bích siết chặt gồng kìm vây hãm nước này ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Để phá vỡ muôn trùng vòng vây mà đại kình địch Washington dang ra và hiện thực hóa tham vọng bành trướng, Bắc Kinh đang nâng cao năng lực quân sự với tốc độ chóng mặt bằng việc ứng dụng hàng loạt công nghệ tiên tiến. Trung Quốc mô phỏng tấn công Đài Loan bằng AI. Chiến đấu cơ được ví như Mạnh Long của nước này sắp khuấy đảo bầu trời vào tháng tới. Trung Quốc cũng đang đóng mới tàu phóng tên lửa trên biển quy mô lớn. Ở diễn biến khác, màn đấu khẩu kịch liệt giữa hai cường quốc Mỹ-Trung tiếp diễn. Mỹ phản đối hành động đơn phương gây hấn của Trung Quốc với Đài Loan. Trong khi đó, Trung Quốc và Nga cùng tố Mỹ đang nuôi dưỡng, lan tỏa nền dân chủ giả tạo. Một số tin tức đáng chú ý khác. Anh xem xét kích hoạt cơ chế giải quyết mâu thuẫn với Pháp. Iran đề nghị Hoa Kỳ nghiêm túc quay trở lại thỏa thuận hạt nhân. Tin tức liên quan đến Covid-19. Người New Zealand đã tiêm chủng đầy đủ được phép đến Úc. Du khách đổ xô tham quan lâu đài Dracula bất chấp Covid-19. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mới đây, hai học giả thuộc Viện Nghiên cứu Quan hệ Quốc tế Đương đại Trung Quốc CSIR đã đưa ra một cảnh báo mới liên quan đến việc Mỹ đang đổ dồn tâm sức gây dựng liên minh để kiềm chế Trung Quốc. Trong đó, cơ quan này cho rằng Bắc Kinh cần đề cao cảnh giác và lên phương án cho trường hợp Hoa Kỳ mở rộng liên minh quân sự với Hàn Quốc để chống lại Trung Quốc. Phó Giám đốc Viện CSIR Sun Ru và Cộng sự Wang Fudong đã công bố bài báo cáo cho thấy liên minh quân sự của Washington và Seoul là một vấn đề đặc biệt nhạy cảm với Bắc Kinh, xét về địa lý. Hai học giả đánh giá Hàn Quốc chính là ngòi nổ đối với Trung Quốc vì hiện tại có hơn 26.000 lính Mỹ đang được triển khai ở quốc gia này, sẵn sàng tác chiến với quân chủ lực Hoa Kỳ trong trường hợp xảy ra xung đột về Đài Loan. Theo các điều khoản của Liên minh phòng thủ Mỹ-Hàn, Hoa Kỳ sẽ có quyền chỉ huy quân đội Hàn Quốc khi tham chiến. Tuy nhiên, hai nước đang đàm phán để chuyển giao quyền lực cho Seoul vào năm tới. Ông Sun Ru và Cộng sự chỉ ra rằng khi Mỹ ngày càng so kè quyết liệt với Trung Quốc, Washington càng đề cao việc mở rộng liên minh quân sự. Tại phiên điều trần tại Thượng viện vào tháng 5, tướng Paul LaCamera, tư lệnh lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc USFK, bày tỏ ủng hộ việc lực lượng này được đưa vào các kế hoạch dự phòng ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ông nói, lực lượng USFK được bố trí để hỗ trợ Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ ứng phó với các mối đe dọa trong và ngoài khu vực. Vào tháng 5, Mỹ và Hàn Quốc đã đồng ý dỡ bỏ các hạn chế hàng thập kỷ đối với tầm bắn của tên lửa mà Seoul sở hữu, cho phép nó bắn trúng các mục tiêu xa hơn bán đảo Triều Tiên. 4 tháng sau, Hàn Quốc xác nhận rằng họ đã phóng tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm, trở thành cường quốc phi hạt nhân đầu tiên sở hữu năng lực này. Phía Trung Quốc cho rằng, bằng cách dỡ bỏ các hạn chế phát triển tên lửa và cho phép Hàn Quốc phát triển tên lửa tầm trung và tầm xa, chính quyền Biden vừa đưa Hàn Quốc vào thế khó là trở thành một gọng kìm nhằm vào Trung Quốc. Chuyên gia quân sự Trung Quốc Song Yoping cho rằng, dù Hàn Quốc nói rằng tên lửa của mình chỉ để răn đe Triều Tiên, nhưng trên thực tế nó cũng có thể gây ra mối đe dọa đối với Trung Quốc. Mặc dù rất khó để chọn phe giữa Trung Quốc và Mỹ, nhưng quân đội của họ phải phục tùng chính quyền của Mỹ theo thỏa thuận liên minh. Seoul có thể không muốn can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc, nhưng Mỹ có thể gây áp lực để nước Đông Á làm như vậy, ông nói. Báo cáo của CSIR cảnh báo rằng Hàn Quốc có thể noi gương Nhật Bản lên kế hoạch dự phòng cho một cuộc xung đột ở eo biển Đài Loan. Đã có những đồn đoán rằng Washington muốn mở rộng liên minh Quad thêm Hàn Quốc bên cạnh 4 thành viên hiện tại gồm Mỹ, Úc, Ấn Độ và Nhật Bản, nhưng cho đến nay Seoul vẫn do dự. Báo cáo viết, Trung Quốc nên gửi một tín hiệu rõ ràng cho Mỹ và Hàn Quốc một cách kịp thời và thực hiện các biện pháp cần thiết để chống lại việc hai nước mở rộng liên minh trực chỉ vào Trung Quốc. Một báo cáo mới đây được công bố bởi Trung tâm Nghiên cứu An ninh và Công nghệ mới nổi CSET tại Đại học Southern cho thấy, Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đang ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI như một công cụ để mô phỏng chiến địa nhằm phục vụ cho kế hoạch việc đánh chiếm Đài Loan cũng như diễn tập một số hạng mục quân sự khác. Báo cáo có tiêu đề Cách quân đội Trung Quốc áp dụng trí tuệ nhân tạo trong quân sự, đã dựa trên các nghiên cứu công khai của ít nhất 350 hợp đồng cung cấp thiết bị liên quan đến AI do POA và chính phủ Bắc Kinh công bố hồi năm ngoái.
Nhà nghiên cứu Ryan Fedasic của CSET đăng trên Twitter hôm 28 tháng 10 với nội dung: cụ thể, chúng tôi nhận thấy BOA đang mua sắm các hệ thống AI được thiết kế để xác định các thiết bị lặn và tàu ngầm nhằm theo dõi các tàu hải quân Mỹ để từ đó triển khai các biện pháp đối phó điện tử và săn ngầm. Chúng tôi thấy rằng chiến lược phát triển tổng hợp quân sự dân sự của Trung Quốc đang mang lại lợi ích thực sự. Trong số 273 nhà cung cấp thiết bị AI do BOA trong tập dữ liệu của chúng tôi, 60% là các công ty tư nhân với quy mô khá nhỏ, chỉ được thành lập trong 10 năm trở lại đây, nhưng có tiềm năng phát triển khá lớn. Báo cáo cũng dẫn lời một chỉ huy BOA cho biết, Trung Quốc thường sử dụng AI để mô phỏng việc chiến đấu trên nền tảng game đối kháng để giúp bù đắp việc thiếu kinh nghiệm chiến đấu trong thực tế của binh sĩ nước này, cũng như kiểm tra và tối ưu hóa hiệu quả của các kế hoạch tác chiến. CSET cho biết, không có gì ngạc nhiên khi BOA đã ký hợp đồng xây dựng các ứng dụng mô phỏng chiến tranh trên nền tảng AI. Chúng được sử dụng trong các chương trình giáo dục quân sự chuyên nghiệp. Ví dụ như công ty DataXa đã quảng cáo một trò chơi mô phỏng cho chiến tranh dựa trên AI có tên là AlphaWar, lấy cảm hứng từ AlphaStar, một game khoa học viễn tưởng quân sự được xây dựng trên nền tảng AI của Deepmind. Ngoài ra, báo cáo cũng bình luận về cuộc chiến trên biển tiềm tàng giữa Đài Loan và Trung Quốc. Một thập kỷ trước, Hải quân BOA khi đó được trang bị khá nghèo nàn và lạc hậu, dẫn đến việc hạn chế về năng lực tác chiến chống tàu mặt nước và chống ngầm. Tuy nhiên, ngày nay lực lượng này đang đầu tư đáng kể vào các hệ thống trinh sát thông minh dưới biển có hỗ trợ AI, đặc biệt là việc Bắc Kinh tăng tốc xây dựng vạn lý trường thành dưới nước kể từ năm 2017, một mạng lưới tàu ngầm và các hệ thống cảm biến dưới nước để phát hiện và xác định vị trí của các tàu nổi và tàu ngầm đối phương. Báo cáo lưu ý rằng, những công nghệ mới này có thể là thách thức lớn cho lực lượng tàu ngầm của Mỹ và các đồng minh trong trường hợp xảy ra đụng độ, khi mới đây Liên minh AUKUS được thành lập giữa Mỹ, Anh, Úc nhằm kiềm tỏa Trung Quốc trên biển. Thời gian gần đây, đến Mỹ cũng phải công nhận Trung Quốc đã có một cú lội ngược dòng ngoạn mục trong lĩnh vực quân sự với nhiều công nghệ tiên tiến. Gần đây như FBNC đưa tin, Bắc Kinh đang sở hữu chiến đấu cơ tàng hình 2 chỗ ngồi độc nhất vô nhị trên thế giới, đến cả Mỹ và Nga cũng chưa có. Chiến binh của ông lớn châu Á lần này là biến thể của J-20 có tên là Uy Long. Một nguồn tin quân sự giấu tên của Trung Quốc tiết lộ, mãnh thú này dự kiến sẽ thực hiện chuyến bay đầu tiên vào ngày 11 tháng 11 để đánh dấu kỷ niệm 72 năm ngày thành lập lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc. Theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng, các chuyên gia cho rằng rồng chiến là cú phản đòn của Bắc Kinh đối với chiến lược thống trị trên không thế hệ tiếp theo NGAD mà Washington đang theo đuổi. Được biết, NGAD đặt mục tiêu duy trì ưu thế trên không của Mỹ đến những năm 2030 bằng cách xây dựng các hệ thống đa nhiệm với việc kết hợp tác chiến từ các máy bay chiến đấu, hệ thống cảm biến và máy bay không người lái tiên tiến. Theo thông tin được tạp chí quan hệ quốc tế National Interest công bố vào tháng 7, Không quân Mỹ đã thử nghiệm máy bay chiến đấu tàng hình thế hệ mới, gồm một phi công là con người và một phi công phụ được cài đặt trên máy tính dựa trên AI. Đại diện nhà thầu quân sự Raytheon cho biết, tuy AI hiện nay đã được cải thiện rất nhiều và trong vài trường hợp nó có thể thay thế cho con người, nhưng bạn vẫn cần một phi công thực thụ có thể điều khiển máy bay và tham gia tác chiến, chứ không thể giao phó mọi việc cho một chiếc máy tính. Không biết liệu máy bay mới của Trung Quốc có tùy chọn này hay không, nhưng việc thay thế trí tuệ nhân tạo bằng chính con người cũng mang lại nhiều điều tích cực và đáng để xem xét. Nhà nghiên cứu Ben Ho thuộc trường nghiên cứu quốc tế S. Rajathanam của Singapore cho biết, vốn dĩ con người sẽ nắm bắt thông tin nhanh và sâu hơn so với AI, đặc biệt là trong điều kiện tác chiến trên không. Sẽ có nhiều tình huống khó xảy ra và cần được giải quyết nhanh chóng. Do đó, việc thêm một phi công trên C-20 là một phương án hiệu quả. Chưa dừng lại ở đó, hôm 31 tháng 10, truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin nước này đã tổ chức lễ khởi động đóng tàu bệ phóng tên lửa tại thành phố Hải Dương, tỉnh Sơn Đông, miền đông nước này. Con tàu này dự kiến sẽ được hoàn thành và đưa vào khai thác vào năm 2022, nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng trong việc phóng các tên lửa và vệ tinh vào không gian. Con tàu này có chiều dài 162,5 m và chiều rộng 40 m, được thiết kế cho việc phóng và thu hồi các tên lửa đẩy cỡ vừa đến lớn hiện có của Trung Quốc. Việc đóng tàu phóng tên lửa được đánh giá là một bước tiến quan trọng đối với ngành công nghiệp vũ trụ Trung Quốc, khi nước này đang đẩy mạnh việc nghiên cứu, khám phá không gian cũng như lĩnh vực du lịch vũ trụ trong tương lai. Bên cạnh đó, con tàu này còn có thể được hoán cải dễ dàng thành tàu phóng tên lửa quân sự, một công đôi việc cho Bắc Kinh trong việc răn đe hoặc qua mắt đối phương và thực hiện tấn công phủ đầu. Kế sách này hiện được nhiều quốc gia trên thế giới áp dụng, trong đó nổi bật nhất là Nga với dòng tên lửa Container, Kali hay Israel bậc thầy ngụy trang với các tàu dân sự nhưng chất đầy tên lửa tầm xa. Những năm gần đây,
Bắc Kinh đã mạnh tay đầu tư rất nhiều tiền cho việc phát triển các công nghệ vũ trụ mới, đồng thời xây dựng thêm nhiều bãi phóng phi thuyền, mà mới nhất là trung tâm phóng tàu phương Đông dành riêng cho các vụ phóng tên lửa hạng nhẹ. Trước đó, nhà sản xuất tên lửa lớn nhất Trung Quốc, China Rocket Corp cho biết họ sẽ hợp tác với chính quyền thành phố Hà Giang trong việc xây dựng một cơ sở nghiên cứu và sản xuất tên lửa đẩy nhiên liệu rắn rộng 1,860 ha, với số vốn đầu tư 23 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 3,5 tỷ đô la. Cơ sở này bao gồm khu nghiên cứu, phân xưởng sản xuất, bãi thử phóng tên lửa trên bộ và trên biển và một công viên du lịch theo chủ đề hàng không vũ trụ. Khi được vận hành, cơ sở này sẽ cho ra lò mỗi năm khoảng trên dưới 20 tên lửa nhiên liệu rắn mỗi năm, một con số khá ấn tượng. Cho đến nay, Trung Quốc đã tiến hành thành công 2 vụ tên lửa công trên biển. Vụ phóng trên biển đầu tiên được thực hiện vào tháng 6 năm 2019. Từ bệ phóng Lomas 11 được tích hợp trên xà lan bắn chìm có tên là Thyroid ở Hoàng Hải. Vụ phóng này đã đánh dấu bước đột phá trong việc xây dựng hệ thống phóng an toàn, ổn định trong một môi trường phức tạp như trên biển. Vụ phóng thứ hai diễn ra vào tháng 9 năm 2020, cũng sử dụng bệ phóng Lomas 11. Tuy nhiên, lần này được tích hợp trên một xà lan được khoáng cải đặc biệt có tên là Depot 3. So với các căn cứ nội địa truyền thống, căn cứ Hà Giang sẽ được tối ưu hóa công việc lắp ráp tổng thể và thử nghiệm trước khi phóng, đồng thời tiết kiệm thời gian tháo lắp và chuyển giao tên lửa. Trung Quốc đang tập trung mài dũa binh lực, nâng cao khí tài không chỉ đơn thuần để bảo vệ đất nước mà còn phục vụ cho tham vọng bành trướng lãnh thổ của mình. Trong đó mục tiêu hàng đầu là hiện thực hóa giấc mộng Trung Quốc bằng việc sáp nhập Đài Loan. Hiển nhiên, Mỹ không thể ngồi yên để đại kình địch châu Á hôn mưa gọi gió. Mới đây, Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã có cuộc gặp kéo dài 1 giờ đồng hồ với người đồng cấp Vương Nghị bên lề hội nghị thượng đỉnh của nhóm 20 nền kinh tế lớn nhất thế giới G20. Trong đó, ông Blinken đã nêu thông điệp cứng rắn rằng Washington kịch liệt phản đối bất kỳ hành động đơn phương thay đổi hiện trạng ở eo biển Đài Loan của Trung Quốc. Tại cuộc họp, ông Blinken chỉ trích việc Bắc Kinh châm ngòi cho những căng thẳng uy hiếp Đài Loan. Tuy nhiên, phía Mỹ vẫn mềm mỏng rằng Washington vẫn sẽ tôn trọng chính sách một Trung Quốc, nhưng vẫn duy trì quan hệ không chính thức và quan hệ quốc phòng với Đài Bắc. Bên cạnh đó, theo một quan chức cấp cao của Hoa Kỳ, Mỹ đã bày tỏ muốn quản lý sự cạnh tranh gay gắt giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới một cách có trách nhiệm. Đồng thời cho biết thêm rằng, cả hai bên đều thừa nhận rằng việc duy trì các đường dây liên lạc cởi mở là điều tối quan trọng. Được biết, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tham gia hội nghị thượng đỉnh ở Rome vào ngày 30 đến 31 tháng 10 thông qua hình thức trực tuyến. Ông Tập đã không rời Trung Quốc kể từ đầu năm 2020 khi tình hình đại dịch Covid-19 trở nên trầm trọng. Một số lãnh đạo chủ chốt khác từ các quốc gia G20 gồm Tổng thống Nga Vladimir Putin và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cũng không đích thân tham dự hội nghị. Cũng bên lề hội nghị thượng đỉnh G20, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov. Trong đó, đôi bên cam kết tiếp tục duy trì chủ nghĩa đa phương và tiếp tục bày tỏ quan ngại với Hiệp ước An ninh ba bên AUKUS của Mỹ, Úc, Anh. Cụ thể, đôi bên cho rằng AUKUS là một tập đoàn quân sự điển hình và nỗ lực của Anh, Úc, Mỹ sẽ thất bại vì nó đi ngược lại xu thế thời đại là hòa bình, hợp tác và phát triển. Bình luận về hội nghị thượng đỉnh của các nhà lãnh đạo vì dân chủ do Tổng thống Mỹ Joe Biden tổ chức, Moscow và Bắc Kinh khẳng định sẽ gửi thông điệp đến cộng đồng quốc tế để thế giới hiểu đâu là quan điểm đúng đắn về dân chủ, phát triển và nhân quyền. Trong đó, ông Vương nhấn mạnh, dân chủ là giá trị chung của toàn nhân loại và là quyền của người dân các nước, không phải là bằng sáng chế của một vài quốc gia. Ông cho rằng việc buộc các quốc gia khác chấp nhận cái gọi là nền dân chủ được đơn phương chấp thuận sẽ chỉ dẫn đến thất bại. Vì Ngoại trưởng cho rằng đó là một ví dụ điển hình về phản dân chủ khi gán cho quốc gia khác là độc tài, trong khi dân chủ được thể hiện dưới nhiều hình thức khác nhau. Ông Vương kêu gọi Nga-Trung duy trì chủ nghĩa đa phương, cam kết đi theo con đường đúng đắn, phản đối nền dân chủ giả tạo, một cuộc chiến tranh lạnh mới và những mánh khóe khác. Trong khi đó, Pháp đang hùng hặc với Anh do tranh chấp ngư trường. Hôm 31 tháng 10, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã báo cáo với người đứng đầu Liên minh châu Âu EU Ursula von der Leyen về việc Pháp bắt giữ một tàu đánh cá của Anh và việc Paris đe dọa London về quyền khai thác cá trên ngư trường Đại Tây Dương. Đồng thời, Thủ tướng Anh còn cho biết London đang xem xét kích hoạt một cơ chế giải quyết tranh chấp dựa theo các thỏa thuận với EU thời kỳ hậu Brexit nhằm giải quyết mâu thuẫn với Paris. Trong cuộc hội đàm bên lề hội nghị thượng đỉnh G20, Thủ tướng Johnson đã nêu quan ngại về những lời lẽ khiêu khích từ chính phủ Pháp trong những ngày gần đây về vấn đề tranh chấp quyền đánh bắt cá, theo thông tin từ văn phòng Thủ tướng Anh.
Vài giờ trước đó, ông Johnson nói với đài Sky News rằng London không loại trừ việc đơn phương áp dụng một cơ chế giải quyết tranh chấp dựa theo các điều khoản của thỏa thuận Brexit. Tuy nhiên, vẫn nằm ở chỗ cơ chế đặc thù này chưa được thông qua bởi một số quốc gia thành viên EU. Về phần mình, bà von der Leyen cho rằng EU đang tích cực tham gia vào việc hòa giải giữa Anh và Pháp, đồng thời tìm giải pháp cho vấn đề trao đổi thương mại Anh-Bắc Ireland hậu Brexit. Việc Anh và Pháp có mối quan hệ không mấy êm ả không phải là lạ. Tuy nhiên, mới đây, căng thẳng đã leo thang nghiêm trọng với việc Mỹ, Anh, Úc đã hất cẳng Paris khỏi liên minh UK-US và sau đó là tranh chấp ngư trường đánh bắt cá, suýt dẫn đến đụng độ quân sự giữa hai quốc gia, với việc Paris và London đều cử các chiến hạm gầm gừ nhau. Ngay sau đó là căng thẳng trong vấn đề trang phục ngoại giao khi mới đây, Anh đã triệu tập đại sứ Pháp vì kiểu trang phục không phù hợp với thông lệ ngoại giao. Trước đó, Pháp tuyên bố họ sẽ cấm các tàu thuyền của Anh cập cảng Pháp từ ngày 2 tháng 11 và áp đặt kiểm tra nghiêm ngặt đối với tất cả các sản phẩm đưa đến Pháp từ Anh, một động thái có thể gây ra việc ùn ứ hàng hóa các cửa khẩu. Ở diễn biến khác, hôm 31 tháng 10, Ngoại trưởng Iran Hossein Amir-Abdollahian cho biết nước này đã chính thức yêu cầu Mỹ phải nghiêm túc quay trở lại thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2015 nếu muốn tháo gỡ các bế tắc giữa Iran và các cường quốc G5+1. Ông Abdollahian cũng thẳng thừng chỉ trích Washington đã lật kèo khiến Tehran và các quốc gia khác trong nhóm đàm phán không kịp trở tay và hủy hoại nền kinh tế Iran. Tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Rome hôm 30 tháng 10, các nhà lãnh đạo của Anh, Pháp và Đức đã kêu gọi Iran cần nhanh chóng ngồi vào bàn đàm phán và tránh các hành động leo thang nguy hiểm. Đáp lại, Ngoại trưởng Iran cho biết, nếu Hoa Kỳ không nghiêm túc trong việc đàm phán, tôi tin Iran sẽ không có lý do gì để tuân thủ thỏa thuận năm 2015. Và do đó, chúng tôi sẽ dốc toàn lực trên con đường phát triển hạt nhân của riêng mình. Điều Hoa Kỳ cần làm vào lúc này là ban hành một sắc lệnh hành pháp vào ngày mai, trong đó cam kết họ sẽ trở lại vòng đàm phán và tái thực hiện những cam kết như trước đó. Theo Reuters, vấn đề hiện tại có vẻ không nằm ở Tehran mà là chính ngay trong nội bộ G5+1, khi các quốc gia thành viên chưa tìm được tiếng nói chung cho vấn đề hạt nhân Iran. Việc cần làm lúc này là G5+1 cần phải giải quyết các mâu thuẫn nội bộ và sau đó là cùng Iran thống nhất các thỏa thuận sơ bộ cho vòng đàm phán tiếp theo tại Viên vào tháng 11 tới. Chuyển sang một số tin tức liên quan đến Covid-19, hôm 31 tháng 10, Bộ trưởng Thương mại, Du lịch và Đầu tư Úc Dan Tehan cho biết nước này đã ban hành quy định mở cửa cho phép người dân New Zealand đã tiêm chủng đầy đủ đến Úc mà không cần trải qua các thủ tục kiểm dịch kể từ ngày 1 tháng 11. Việc nối lại các chuyến đi miễn kiểm dịch từ New Zealand đến Úc là một bước ngoặt quan trọng trên con đường phục hồi hậu đại dịch Covid-19 của chúng tôi, ông nói. Tính đến hiện tại, chỉ những khách du lịch từ nước láng giềng New Zealand mới được phép vào Úc. Trong khi đó, các công dân Úc đã tiêm phòng đầy đủ và là thường trú nhân ở New South Wales, Victoria và thủ đô Canberra có thể tự do xuất ngoại và không cần trải qua các thủ tục kiểm dịch hay cách ly trở về. Được biết, Úc đã đóng cửa nghiêm ngặt biên giới của mình kể từ khi đại dịch bùng phát. Trong thời gian qua, nước này chỉ cho phép một số ít công dân trở về từ nước ngoài. Những người này sau đó phải tự cách ly trả phí ở khách sạn 14 ngày. Quy định này kết thúc sau khi tỷ lệ tiêm chủng ở những người trên 16 tuổi ở New South Wales, Victoria và Canberra vượt qua 80%. Đây chính là tiền đề để người dân có thể tự do du lịch quốc tế. Hôm 31 tháng 10, Úc đã ghi nhận hơn 1.200 trường hợp nhiễm mới, 13 trường hợp tử vong do Covid-19. Trong những tuần gần đây, tình hình dịch Covid-19 ở châu Âu, đặc biệt là Đông Âu, có dấu hiệu ngày càng xấu đi khi số ca nhiễm và tử vong tăng dần qua từng ngày. Tuy nhiên, điều đó vẫn không ngăn cản được du khách đổ xô đến tham quan lâu đài của bá tước Dracula trong mùa Halloween năm nay. Lâu đài Dracula hay còn gọi là lâu đài Bran, cách thủ đô Bucharest của Romania khoảng 200 km về phía Bắc và là một trong những điểm du lịch nổi tiếng của nước này khi mỗi năm thu hút hàng nghìn khách du lịch nước ngoài. Chủ yếu là những người đam mê tiểu thuyết của nhà văn Bram Stoker, người đã đưa Dracula lên tầm quốc tế. Tuy nhiên năm nay, do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, ban quản lý của lâu đài đã ban hành một số yêu cầu cho các du khách như đeo khẩu trang, sát khuẩn tay và xuất trình giấy thông hành vaccine Covid-19. Theo ông Alessandro Bricco, người quản lý của lâu đài, lượng khách đến tham quan năm nay tăng cao hơn dự kiến, dẫn đến việc quá tải ở một số khâu. Romania hiện là quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng thấp thứ hai trong Liên minh châu Âu và là quốc gia gánh chịu hậu quả nặng nề của đại dịch Covid-19 ở lục địa già. Đối mặt với tình hình trên, chính quyền Bucharest đã phải đẩy mạnh chiến dịch tiêm ngừa cho cả nước và ban hành các lệnh phong tỏa cục bộ nhằm kéo dài thời gian chuẩn bị cho lực lượng y tế.
vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý vị.